Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức mì trộn khô rất là ngon, làm lại đơn giản nữa. Và quan trọng là dưới cái sợi mì đó, mình không cần phải dùng phụ gia như là nước tro tàu hoặc là muối nở, mà khi mì mình trộn xong á, vẫn có cái độ dai giòn. Chỉ cần dành chút thời gian mà mình có thể làm những món ngon như là ở tiệm tại nhà. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món mì trộn khô này với Diễm nha. Đầu tiên thì mình đi hầm cái nước xương trước. Hôm nay Diễm dùng xương gà. Xương gà hai bộ này thì Diễm cân được 600g hơn. Nó chỉ có cái phần xương ức và xương lưng thôi. Còn nếu mà mình dùng nguyên con gà mà xương nguyên bộ có cổ luôn thì mình dùng một bộ là đủ ha. Còn nếu không thích dùng xương gà thì mình dùng xương heo cũng được. Xương heo thì mình cũng dùng 500g. Và cái mùi nước lèo của mì người Hoa đó thì thường có cái mùi rất là đặc trưng. Dùng khô cá ngộ, nhưng mà mình không có thì mình có thể thay bằng khô mực. Nếu mà mình không có cân thì nó khoảng 4 con khô mực nhỏ này. Và khô mực này mình có thể nướng trên lửa than. Diễm thì Diễm cho vô cái lò air fry này mình nướng cho nó tiện. Nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F, khoảng từ 3 tới 5 phút. Diễm nướng khoảng 3 phút thì Diễm thấy nó đã chín cứng như vậy. Thơm nữa ha. Mình nướng là để cho khô mực nó hết cái mùi tanh khi mà mình nấu nước lèo, nó ngọt và nó thơm. Và thêm một nguyên liệu nữa đó chính là củ cải muối. Củ cải muối thì Diễm mua hiệu này và nó đã rất là sạch, cái mùi nó cũng không có nồng nữa. Vì vậy mình sẽ nấu luôn, mình không cần phải ngâm. Còn Diễm thấy có thêm một cái loại củ cải muối nữa mà bên ngoài nó có một lớp muối và cái củ nó có giống như có rễ đồ nhiều, thì mình nên ngâm qua ít nhất là 30 phút rồi mình hãy nấu ha. Củ cải này thì Diễm sẽ cắt nhỏ từng miếng ra như vậy để mình nấu cho cái nước ngọt nó ra được dễ dàng. Sau đó mình cho vào chung với lại xương gà và khô mực đã nướng luôn. Về nước thì mình cho vào đây 2 lít nước nha. Sau đó mình bắt nồi lên bếp và mình nấu thôi, rất là đơn giản. Mình nêm sơ vào đây 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng cà phê đường phèn. Và nếu mà mình ăn được bột ngọt thì mình cho thêm 1 muỗng cà phê bột ngọt. Còn nếu không ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. Rồi mình bật lửa lớn, mình nấu cho cái nồi nước lèo này nó sôi lên. Lúc mà nước lèo gần sôi thì mình thấy nó rất là đục, nhưng mà mình đừng có lo. Khi mà nước bắt đầu nó sôi bùng lên thì những cái chất xơ nó sẽ được đẩy lên, nó kết tụ lại như vậy. Và mình hớt bọt sạch là được. Nếu mà mình dùng xương heo thì mình cần phải chần xương heo qua trước. Diễm đã có chia sẻ trong những cái video trước đây rồi ha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình đậy nắp lại và mình hạ xuống lửa nhỏ. Mình sẽ hầm cái nồi nước lèo này trong thời gian là 60 phút. Nếu mà mình không tìm được củ cải muối thì mình có thể bỏ qua, nước lèo vẫn ngon nha. Củ cải muối tạo cho nước lèo cái vị đậm đà, đồng thời cái màu vàng cũng đẹp nữa. Nhưng mà Diễm thấy cái hậu nó hơi chua đó. Như mình thấy ở đây, sau khi hầm 60 phút thì cái nước lèo nó đã trong vắt như vậy. Nhưng mà nước lèo này nó vẫn chưa có thơm đâu. Bây giờ mình đi chuẩn bị thêm những cái nguyên liệu tiếp theo. Nhắc khỏi bếp, mình để cái nồi nước lèo sang một bên. Những món mì trộn hay là hủ tiếu thì cái tóp mỡ Diễm thấy không thể thiếu. Và Diễm có ở đây là 200g mỡ heo. Nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua, nhưng mà mình có mới ra được cái mùi mì trộn đặc trưng ha. Mình cắt mỡ ra thành từng miếng nhỏ như vậy. Đừng có to quá nhưng mà cũng đừng có nhỏ quá nha. Nhỏ quá lúc mà mình thắng tóp mỡ lên thì nó sẽ teo lại, còn nhỏ lắm. Đó, cắt như vậy là được. Rồi mình cho vào trong một cái nồi nè. Tiếp theo Diễm cho vào 50ml nước. Và mình chuẩn bị sẵn ở đây 20g hành tím ha. Nên dùng hành ta đó thì nó sẽ thơm hơn. Và hành tím này mình lột vỏ cho sạch. Sau đó mình sẽ cắt ra làm đôi. Như vậy để lúc mà mình cho vào trong tóp mỡ đó, nó sẽ thơm hơn. Rồi bắt cái nồi tóp mỡ lên bếp nè. Diễm để cái lửa lớn. Mình trộn đều. Và khi mình thấy bắt đầu cái nồi tóp mỡ này nó sôi lên thì mình hạ lửa trung bình và mình cứ đảo đều cho tới khi tóp mỡ nó ra mỡ như vậy. Và bắt đầu nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Và mình đảo mình thấy rất là nhẹ tay thì mình cho cái phần hành mình đã chuẩn bị sẵn. Cho hành vào như vậy giúp cho cái nước mỡ và tóp mỡ nó rất là thơm. Mình cứ đảo đều cho tới khi mà mình thấy hành nó chuyển sang cái màu vàng hơi đậm chút là mình nhắc khỏi bếp được. Đó, Diễm thấy như vậy nè. Là mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra một cái rây.
Đó, cái phần nước mỡ mình để mình trộn mì, còn cái phần tóp mỡ thì mình sẽ cho vào mình ăn chung. Riêng cái phần hành phi này, bây giờ mình sẽ vớt ra riêng nha. Vớt ra riêng để mình cho ngược lại vào trong cái nồi nước lèo hồi nãy mình nấu, giúp cho cái nồi nước lèo nó thơm hơn rất là nhiều. Nhất là nếu mà mình không dùng củ cải muối đó, cái hành phi vàng này sẽ giúp cho nước lèo nó có cái màu vàng đặc trưng. Cái này là Diễm đã vớt xương gà, mực và củ cải muối ra rồi. Rồi bây giờ Diễm cho hành phi vào và bật bếp lên á, mình để cái lửa lớn, mình nấu cho cái nồi nước lèo này nó sôi lên. Khi mà nước lèo sôi á, thì sẽ có tí xíu bọt như vậy, và mình hạ xuống lửa nhỏ hoặc lửa trung bình, mình giữ cho cái nồi nước lèo này sôi nhẹ và mình nấu thêm 15 phút nữa. Vậy là mình đã nấu xong cái nồi nước lèo rồi. Và trong những món mì của người Hoa thường có cái phần gọi là nước con, tức là một phần nước rất là đậm để khi mà múc tô mì mình pha vào thêm, hoặc là dùng cái nước này để mình làm cái món mì trộn đó. Thì bây giờ mình sẽ múc cái nước lèo ra 200ml nha. Và cái gia vị để pha vào cái nước lèo này thì đơn giản lắm. Nó chỉ gồm có đường nè, bột ngọt và muối. Thì cái tỷ lệ nếu mà mình kinh doanh á, thì sẽ là tỷ lệ là 1 muối, 2 đường và 3 bột ngọt. Nhưng mà mình làm ăn ở nhà mà bột ngọt nhiều quá thì Diễm thấy nó cũng hơi sợ đó. Nhưng mà thật ra chưa có nghiên cứu nào chứng minh bột ngọt gây độc hoặc là gây ung thư hết. Diễm làm theo tỷ lệ như vậy thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Mình cho 20g muối nha. Đường thì mình cho 40g và mình dùng đường phèn. Bột ngọt thì mình cho 20g. Nếu mà mình không thích ăn bột ngọt nhiều mình có thể giảm nữa. Nhưng mà cái lượng bột ngọt đủ sẽ giúp cân bằng cái vị ngọt mặn cho nó hài hòa hơn. Mình bắt lên bếp và mình nấu cho muối, đường, bột ngọt tan là được. Khi nước sôi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ chút, và nếu có bọt thì mình hớt sơ bọt ha. Bột ngọt có ăn không tốt khi mà mình đun nấu thiệt là đâu. Đồng thời nếu mà mình ăn cái lượng quá nhiều ha. Một người lớn trung bình thì mỗi ngày ăn khoảng 1 muỗng cà phê bột ngọt là khoảng 4g. Và trẻ em dưới 1 tuổi thì không có nên ăn bột ngọt. Với lượng nước con này mình nấu được từ 15 cho tới 20 tô. Vì vậy cái lượng bột ngọt cũng không có nhiều trong mỗi phần đâu. Và ăn kèm với món mì khô trộn này thì mình có xá xíu. Công thức xá xíu rất là ngon này thì Diễm đã chia sẻ rồi. Diễm để link công thức ở phần miêu tả video nha. Xá xíu hôm nay thì Diễm nướng, sau đó Diễm cho lại vào chảo và Diễm cho mạch nha vào để cho xá xíu nó có cái lớp đường bóng đẹp và giữ cái độ ẩm mướt cho xá xíu. Rau cải ăn kèm thì đầu tiên mình có hẹ. Hẹ thì mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng khúc, nó có cái chiều dài khoảng 2 lóng tay là được. Tiếp theo thì mình có hành lá và mình dùng cái phần hành lá xanh thôi. Hành lá thì mình cũng rửa sạch, sau đó mình cắt nhuyễn như vậy. Và mình có thể ăn kèm thêm với lại xà lách nha. Xà lách thì lựa xà lách lá như vậy và mình cũng rửa sạch, mình để sẵn ở đây. Và mì trộn thì không thể nào thiếu mì được. Và công thức này thì mình nên dùng mì tàu mới ngon. Cái này là Diễm làm sẵn và Diễm cất vào trong tủ đông đá. Diễm lấy ra khỏi tủ đông đá được khoảng 30 phút rồi nè. Công thức làm mì thì Diễm để link ở phần miêu tả video. Cái mì đợt này thì Diễm thử không cho nước cho tàu hoặc là muối nở nướng luôn. Nhưng mà cái sợi mì Diễm thấy ăn với món mì khô này cũng rất là ngon. Quan trọng là cái cách mình trụng mì làm sao. Diễm làm công thức cho mình ở đây là 100g mì ha, mình cân cho chính xác để tí xíu nữa mình pha cái gia vị cho nó vừa ăn. Thì 100g mì này mình tơi ra như vậy và mình để trong một cái dĩa nha. Sau đó mình cho mì vào trong lò vi sóng và mình quay mì 1 phút. Lò vi sóng nhà Diễm là 750W và mình thấy sau khi mà mình quay mì được 1 phút ở trong lò vi sóng, sợi mì nó sẽ khô, mình cầm mình mới cảm nhận và mình nhìn sơ thì mình cũng thấy ở đây nó mất đi một cái lượng nước làm cho cái sợi mì nó săn hơn. Vì vậy lúc mà mình trần mình trụng nó sẽ dai. Và để trụng mì cho ngon thì mình nên có một nồi nước sôi thiệt là to và một thau nước lạnh kế bên. Để khi mà mình trụng mì xong thì mình cho qua thau nước lạnh mình rửa cho sợi mì nó săn lại. Và để múc những cái gia vị cho cái mì trộn thì Diễm dùng cái muỗng ăn cơm này, muỗng canh nó khoảng 10ml à. Bây giờ mình đi trộn mì nha. Lấy 100g mì mình đã cho vào trong lò vi sóng rồi đó thì mình cho liền vào cái nồi nước đang sôi. Rồi mình dùng đũa mình tơi mì ra tí xíu như vậy. Thời gian thì khoảng chừng 20, tối đa là 30 giây thôi nha. Mì mình trụng lâu quá thì sẽ mất đi cái độ giòn.
Rồi mình dùng cái đồ vớt mì đó, mình vớt mì lên. Lưu ý là nước sôi thì cái sợi mì mình trụng nó mới ngon. Đó, vũ bớt cái nước nóng rồi mình cho liền qua cái thau nước lạnh mình chuẩn bị để cái sợi mì săn lại, đồng thời cái sợi mì nó cũng sạch hơn. Tại vì cái bột áo trong mì là bột năng đó, vì vậy cái mì nó dễ bị nhớt. Rồi mình cho ngược lại qua cái nồi nước sôi để cái sợi mì nóng lại thì mình làm mì trộn nó mới ngon. Mình vũ mì cho nó thiệt là ráo nước rồi mình cho liền ra cái tô nha. Rồi mình nêm liền vào 2/3 muỗng canh mỡ nước. 1 muỗng canh nước con, đây là nước con là cái nước hồi nãy mình pha có muối đường bột ngọt chứ không phải nước lèo nha. Và 1/5 muỗng cà phê nước tương, chút xíu thôi. Dầu mè thì mình cho 1 muỗng cà phê hay là 1/3 muỗng canh. Rồi mình trộn lên cho đều ha. Cái lượng gia vị này Diễm đã làm rất là nhiều và Diễm thử Diễm thấy vừa ăn lắm, nhưng mà mình cũng có thể trộn thử ha. Nếu mà lạc á, thì mình thêm, còn nếu mà mình thấy mặn theo khẩu vị của mình thì mình giảm lại thôi. Rồi mình cho xá xíu lên trên nè. Mì này Diễm thấy mình trộn xong mình ăn không cũng ngon, không cần xá xíu luôn. Rồi mình cho tóp mỡ ha, có tóp mỡ nó vừa giòn, nó thơm, rất là ngon. Rồi mình cho hành lá nè, mình cho hẹ, mình xé thêm mấy cái lá xà lách mình cho lên trên nữa nha. Và ăn kèm với lại mì khô này thì mình có thêm cái chén nước lèo để riêng. Diễm cho tí xíu dầu mè vào nè, khoảng 1/2 muỗng cà phê à, tùy mình múc nhiều hay ít đó. Rồi mình cũng cho tí xíu nước tương, vài cọng hẹ nè. Rồi mình múc nước lèo nóng mình chan lên. Cái nước lèo này thì Diễm nêm Diễm thấy nó vừa thôi nha, không có quá đậm đà. Nếu mà mình thích đậm đà hoặc mình thích ăn mì nước thì mình cho thêm cái nước con. Đó là cái cách mà những cái tiệm mì của người Hoa người ta nấu, người ta bán luôn. Món mì khô này Diễm làm cho Victor ăn thì anh nói bây giờ đây là cái món mì mà ảnh thích nhất luôn. Tại vì cái sợi mì trộn đơn giản nhưng mà khi ăn thấm đậm đà và rất là thơm. Về sợi mì thì để ra cái mùi đặc trưng thì cần nước tro tàu hoặc muối nở nướng, nhưng mà không có thì mì vẫn dai giòn vẫn ngon nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món mì này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo và tạm biệt.